3、2、1，爱就像蓝天白云，晴空万里，忽然暴风雨，无处躲避，总是让人始料不及。Chào mọi người, lại là mình Sò đây. Không biết là cái video này sẽ lên vào thứ mấy, nhưng mà thôi, chúc các bạn một tuần vui vẻ nha. Hôm nay thì mình sẽ fan art một character, và character này là Ellie Clark trong một cái game đã quá là nổi trong những cái năm gần đây. Nói trước là bởi vì mình chỉ fan art vì cái design của nó thôi, cho nên là mình không chơi game này đâu nha, bởi vì mình đâu có rảnh đâu mà chơi. Palette màu hôm nay thì mình đã để ở phần đầu video, bạn nào mà muốn tham khảo thì có thể xem lại nha. Không biết vì sao dạo này thì mình thích phối những cái tông màu trầm hơn hẳn, và không lẽ là do mình đã già rồi. Hôm nay thì mình muốn nói một chút về màu Hobby, một cái hãng màu phải nói là khá là quen thuộc và lần nào cũng xuất hiện trong những cái video họa cụ tháng và những cái video vẽ của mình. Thật sự là cái bảng màu của Hon thì nó rất là đa dạng, lên tới hơn 100 màu thì phải, theo như mình nhớ. Và giá thành trung bình thì từ 45 cho tới hơn 90.000 cho các dòng từ A cho đến F. Cá nhân mình thì thấy mình thì rất là hay mua màu Hobby để xài. Tuy nhiên một cái nhược điểm của Hon là khi mà các bạn mua một tiếp và các bạn bóp ra xài và nếu mà để trong cái ben mà xài lâu dài thì màu sẽ không có được tốt như là khi mình xài màu trong cái tiếp. Mình thấy cái này thì cũng có rất là nhiều người nói rồi. Màu của Hobby thì khi mà để ra ngoài lâu thì nó sẽ đặc cứng lại và chất màu cũng không còn thích khi mà mình mới bóp ra nữa. Vì vậy khi mà mua Hon thì mình hay mua tiếp màu lẻ hơn. Mặc dù đắt nhưng mà khi mà xài thì nó sẽ thích hơn nhiều. Tuy nhiên nếu như mà các bạn không thể đầu tư một tiếp full được thì các bạn vẫn có thể mua các pocket chiết với cái giá thành rẻ mà lại nhiều màu nữa. Một số bạn thì hỏi mình là một cái pocket thì có thể xài bao lâu. Thật ra thì nếu như mà bạn xài nhiều thì sẽ nhanh hết, còn xài ít thì sẽ lâu hơn thôi. Điều này thì ai cũng biết đúng không? Cái ví dụ như là Ben White Knight của mình thì nó là 2,5mm, mình mua từ năm 2017 đến bây giờ mà nó vẫn chưa có hết nữa. Màu đen thì mình xài khá là nhiều, cho nên là trong 3 năm nay thì mình đã xài hết một Ben White Knight và 2 tuyếp màu đen của những cái hãng khác nữa. Nói chung là không thể đong đếm được, chỉ là xem là bạn vẽ nhiều hay là ít thôi. Bên cạnh đó thì cũng có nhiều bạn muốn mình gợi ý những cái họa cụ cho những người mới bắt đầu. Cá nhân mình thì sẽ không đề cử cho các bạn loại màu nào cả, bởi vì vẽ lâu rồi cho nên là mình biết là tùy theo các phong cách, nét vẽ, sở thích và sẽ có những cái loại họa cụ khác nhau nó phù hợp với mỗi người. Bởi vì mình là một cái người khi vẽ mình rất là chú trọng cái cảm giác cá nhân khi mà mình vẽ. Mình cảm thấy cái loại giấy này vẽ ổn, nhưng mà những cái bạn khác thì không. Đó là lý do vì sao các cái review của mình thì nó đều nêu lên cái ưu và cái khuyết điểm để cho các bạn tham khảo. Lần trước thì mình có làm một cái video đánh giá về màu Himi. Mình có nói là cái màu này thì hợp với những cái bạn màu tô màu đã khá là chắc tay rồi thì hãy sử dụng. Một bạn đã comment nói là màu này thì dễ xài và phù hợp cho người mới tập. Cá nhân mình thì thấy rằng những gì mà nó mới tập, mới học thì luôn khó khăn chứ không có cái việc gì là đơn giản cả. Và đặt mình vào vị trí của một newbie khi mà mới xài màu này thì sẽ không biết tô màu như thế nào để đẹp, bởi vì mình cũng như vậy. Đấy, mình không tự nhận bản thân là người giỏi hay là người có kinh nghiệm. Tuy nhiên, cái việc mà mình làm là đặt bản thân mình vào cái góc nhìn bao quát nhất để có thể review. Và hy vọng là với những cái review từ mình, các bạn có thể tự quyết định và lựa chọn xem là mình có sử dụng nó hay không. Việc tự tìm hiểu xem bản thân mình muốn gì và mục đích của bản thân mình là gì nó cũng rất là quan trọng. Và có thể khi mà bạn còn bé thì ai cho gì bạn cũng ăn, nhưng mà khi mà lớn lên thì bạn sẽ biết kén chọn hơn và ưu tiên những cái sở thích cá nhân của mình. Ok, nói một chút về tình hình gần đây ha. Dạo này thì các bạn học sinh đã sắp bắt đầu đăng ký vào những cái trường đại học rồi. Bởi vì dạo một dòng Facebook thì mình có thể thấy rất là nhiều bài đăng xin tư vấn vào các trường đại học vân vân. Đấy, thì mình chỉ muốn nói là đôi khi là các bạn chưa thật sự tìm hiểu kỹ về các trường cũng như là ngành mà các bạn đã chọn. Trước đây thì mình cũng là một đứa không biết bản thân muốn gì và mình chỉ muốn vẽ như hiện tại. Và gia đình mình thì lúc đầu định hướng cho mình theo ngành kiến trúc, tức là sau này tốt nghiệp thì mình sẽ có cái bằng gọi là kiến trúc sư đó các bạn, chứ không phải là theo trường kiến trúc không nha. Nó hoàn toàn trái ngược với những cái gì mà mình đang làm. Và sau đó thì mình không ôn vào kiến trúc nữa. Gia đình thì hướng mình theo cái ngành công nghệ may.
Đây là một cái ngành kỹ thuật và cũng là cái ngành mình đang học hiện tại. Nó có liên quan gì đến công việc của hiện tại của mình không? Không. Vì vậy bây giờ thì mình chỉ mong ra trường và làm những cái việc gì mà mình thích thôi. Và nếu như mà bạn biết được bản thân mình muốn làm cái gì á, thì bạn sẽ dễ dàng định hướng bản thân mình hơn. Và sẽ không có giống như mình và những cái sinh viên ngoài kia không biết bản thân đang muốn gì, rồi cứ học theo ý của người khác và sau này là thất vọng, chán trường rồi muốn đổi ngành khác. Khi mà bạn đã biết định hướng của bản thân mình rồi thì nên đi tìm hiểu trường và ngành mà bạn muốn học. Những câu hỏi các bạn cần phải nên tìm hiểu chính là về cơ sở vật chất. Bạn sẽ học cái gì khi mà bạn theo ngành này? Và hầu hết các trường á, bây giờ thì đều công khai cái chương trình khung của cái ngành học. Và cái chương trình khung này nè chính là cái lộ trình và những cái môn mà bạn sẽ được học qua các cái học kỳ. Bạn nên xem kỹ những môn học này và so sánh nó với những chương trình học của các cái trường khác, xem trường nào là tối ưu và phù hợp nhất với bạn. Học phí cũng là một cái điểm lưu ý. Nhiều bạn nghĩ học phí trường kiến trúc rất đắt. Thật ra một tín chỉ có tầm khoảng 200 đến 300 ngàn mà thôi. Còn học phí của trường của mình thì hiện tại có giá là 600 đến 700 ngàn một tín chỉ. Mà một môn học của mình thường là 2 đến 3 tín chỉ, cho nên là sẽ tầm khoảng 1,5 triệu cho một môn. Đấy là mình học ngành công nghệ may ở một cái trường tự chủ tài chính nha. Và cái giá này thì theo mình thấy là khá là cao. Đấy thì các trường bây giờ người ta cũng đã công khai học phí rồi, cho nên là các bạn có thể lên trang của trường để mà xem xét thật là kỹ xem có phù hợp với điều kiện kinh tế của bản thân hay không. Tiếp theo đó là các bạn nên xem thử xem là trường có những cái hoạt động ngoại khóa và các câu lạc bộ nào không, để mà bản thân mình phát triển và kỹ năng mềm và giao lưu về nọ thứ đó. Khi mà bạn đã vào đại học rồi thì những năm đầu bạn sẽ thấy rất là háo hức. Học càng chuyên sâu về sau bạn sẽ càng hiểu rõ được bản thân có hợp với cái ngành này hay không. Có những người học xong năm nhất, năm 2 thì đã thấy không hợp và chuyển ngành rồi, thậm chí là chuyển trường luôn. Số khác thì biết bản thân không hợp với ngành nhưng mà vẫn cố gắng lê lết để rồi tốt nghiệp xong rồi đi làm trái nghề. Nói chung là học cho qua vậy đó. Còn một số nữa thì mới là những người thật sự là thích ngành và đam mê theo đuổi và ra trường làm việc với ngành luôn. Khi mà bạn đã đăng ký vào một cái ngành học thì có phải là bạn muốn tương lai bạn ra trường làm đúng ngành hay không? Đến những cái năm 2, năm 3, sau khi mà đã đi qua những cái đợt kiến tập, thực tập và làm các cái đồ án, báo cáo, dập túi bụi thì nhiều người sẽ bị nản và không muốn theo cái ngành học nữa. Và sau này ra trường thì sẽ quyết định làm trái ngành. Và đa số những cái sinh viên năm 3, năm 4 như mình thì đã không còn quá quan trọng cái việc làm đúng ngành hay là không. Và nếu như làm được đúng ngành thì đây là một điều may mắn. Còn không thì chấp nhận là một cái nghề gì đó miễn là nuôi sống được bản thân hoặc là chạy theo cái đam mê của mình, khiến bản thân mình vui là được. Sau tất cả thì cuộc sống đại học sau này sẽ do bạn quyết định. Vì vậy cho nên là nếu như mà bây giờ bạn không biết bản thân mình muốn cái gì thì thật sự là nguy cơ bạn chán học rất là cao. Cho nên là hãy suy nghĩ kỹ khi mà bạn có cái khả năng để lựa chọn. Đừng có để cái người khác áp đặt suy nghĩ của mình lên bạn. Còn bạn nếu như mà đã chọn theo ý của người khác rồi thì sau này có ra sao thì cũng đừng có trách người ta. Bởi vì bản thân mình không có chính kiến và hiểu biết về bản thân mình mà chấp nhận theo lựa chọn của người khác thì trước tiên bạn nên tự hỏi lại bản thân mình trước. Ok, mình sẽ kết thúc video ở đây và hy vọng các bạn có thể đưa ra được sự lựa chọn cho bản thân mình và phù hợp với mình nhất nha. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn ở một video khác nha.